sửa chữa trong nhà hay là sửa chữa các thiết bị hoặc là công việc xây dựng thì một chiếc máy khoan là không thể thiếu. Nếu như bạn đang tìm kiếm một bộ máy khoan chắc chắn, bền bỉ và đầy đủ các phụ kiện thì ngày hôm nay Thu Phương sẽ giới thiệu đến quý vị bộ máy khoan cầm tay Matic MT814 KSP. Như các bạn có thể thấy thì bộ máy khoan này được đựng trong một chiếc hộp chuyên dụng giúp bạn có thể cất giữ và bảo quản mang theo dễ dàng trong quá trình sử dụng. Matic MT814 KSP sở hữu thiết kế cầm tay tiện lợi với tay cầm phụ chắc chắn, chất liệu bền bỉ bên ngoài chống chịu va đập tốt, đặc biệt là lớp vỏ chống trơn trượt an toàn hơn trong quá trình sử dụng. Và trên thân máy thì sẽ có các thông số kỹ thuật các bạn có thể quan sát. Máy khoan hoạt động với công suất là 710W, với chức năng búa là 16mm, chức năng khoan với đường kính là 13mm. Máy hoạt động với tốc độ không tải 3.200 vòng trên phút, với lực đập là 48.000 lần trên phút. Cũng như các dòng máy khoan khác thì bạn có thể sử dụng máy khoan Matic rất dễ dàng với các chức năng với nút công tắc on-off. Và để giữ máy hoạt động liên tục thì các bạn có thể ấn giữ hai nút công tắc cùng lúc. Với nút đảo chiều. Bên cạnh đó thì bạn có thể sử dụng với chức năng khoan hoặc là búa tùy ý. Bộ phụ kiện đi kèm bao gồm rất nhiều đầu mũi khoan, ốc vít, đáp ứng mọi nhu cầu sử dụng của bạn. Và giờ Thu Phương sẽ test thử tốc độ của chiếc máy khoan Matic này cho bạn xem nhé. Bạn có thể sử dụng phụ kiện kèm theo để điều chỉnh đầu cặp sao cho vừa với mũi khoan. Như vậy là Thu Phương đã giới thiệu đến quý vị bộ máy khoan cầm tay Matic MT814 KSP. Và để đặt mua sản phẩm, quý vị hãy liên hệ cho chúng tôi theo số điện thoại tại Hà Nội 024 3785 5633 hoặc đến Hồ Chí Minh 028 3830 8869, hoặc các bạn có thể truy cập vào website meta.vn để xem thiết bị sản phẩm của hãng online. Đừng quên like, share video này của Meta và đón chờ thêm nhiều video hấp dẫn nữa. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.